mình làm lên ấy thì nó phải lắp ráp khớp vào với nhau ạ. 그럼에도 불구하고 이걸 치수를 못 맞춰요. 이거를 못 맞춥니다. Thế nhưng mà cuối cùng là khi mà các đưa cho các anh làm tay thì các anh cũng không làm được cái số liệu như này, đều là số liệu sai khi mà lắp ráp vào đều không được ạ. 작업된 그 결과물이 아마 홍화가 보관을 하고 있을 거예요. Cái kết quả, 여러분들이 실제로 조립을 해보세요. 조립해보시고 분해해보시면 이 공차를 맞추고 있는 친구들이 거의 없습니다. cái kết quả mà buổi thi tay hôm trước, những cái thành phẩm của buổi thi tay hôm trước đấy thì bên công ty Hồng Hà đang giữ ạ. Thì bác muốn là nếu mà có thời gian thì mọi người hãy thử lắp ráp cái đấy vào ạ. Đều thấy là trong số những cái kết quả này thì không có một kết 없지만 기호 표시도 있어요. 기호. cái chỉ số đấy không hiểu là cái chỉ số ấy đang là cái gì ạ. 여기에 조립이 되는 부품이 M6짜리가 조립이 된다는 뜻입니다. M6 나사. Đây là cái chỉ số này thì nó nói lên là sẽ thả cái con ốc ấy 6 mm vào. Thế nhưng mà mọi người đang không đọc được cái đấy, không hiểu cái đấy đang viết cái gì bởi vì nó là ký hiệu viết tắt ạ. 그럼 여기 지금 치수가 없죠. 여기 높이가. Thế nên là cái phần bác đang chỉ đấy nó không hề có chỉ 높이가 số. 없어요. Nó không có chỉ số đâu ạ. 네. 그런데 높이도 없고 이 외경도 없어요. 없죠. Không có cả đường kính luôn ạ. 여기도 없어요. 여기도. 그런데 그럼 우리는 도면이 잘못됐다라고 얘기를 해야죠. Thế nên là những cái người mà không biết đọc bản vẽ thì có thể nói là bản vẽ của bên bác đang sai ạ. Bởi vì là thiếu hết chỉ số ạ. 아니에요. 여기에 카운터 보아라는 게 돼 있고 여기에 M6짜리라고 써 있기 때문에 우리가 M6이면 순놈의 나사 M6 외경이 6mm짜리 나사를 쓰겠다라는 뜻이고 이 6mm짜리 나사에는 머리 치수가 10파이 그 다음에 높이가 6mm 이게 IS 규정상에 나와 있어요. Ở trên này á, thì là mọi người nhìn thấy có cái ký hiệu viết tắt đấy ạ. Mọi người những anh chị nào mà không biết đọc bản vẽ sẽ nói là tại sao cái này lại không có đường kính, không có độ cao ở đấy. Thế nhưng mà thực ra là nó sẽ có quy tắc ạ. Đây là viết tắt của cái việc mà sẽ thả một cái con ốc 6 mm vào trong đấy. Thì cái con ốc 6 mm nó sẽ có cái đường kính của con ốc, có cái độ sâu của con ốc. Thì những cái mọi người phải dựa vào cái con ốc này để phân tích là cần cái khoan một cái lỗ như thế nào để đưa cái con ốc đấy vào được ạ. Cái độ cao của con ốc là như thế nào và đường kính của con ốc là như thế nào ạ. Thế nhưng mà vì không đọc được nên cứ đang kêu là ở trên này thiếu chỉ số, làm sao mà có thể làm được khoan sâu bao nhiêu, khoan rộng bao nhiêu mọi người đều không biết ạ. 우리가 처음 배우는 엔지니어는 이렇게 써주면 못 알아보죠. Những cái nhân lực những cái nhân lực mới khi bắt đầu vào đào tạo thì đương nhiên là khi mà nhìn thấy cái chỉ số đấy thì sẽ không biết nó viết cái gì, không hiểu ý nghĩa của nó là như thế nào ạ. 그래서 그런 친구들은 학교에서 1년, 2년, 3년, 4년 이런 거 다 치수를 줘가지고 여기는 얼마고 여기는 얼마고 이런 거를 가르치는 거예요. Thế nên là những cái nhân lực đấy thì sẽ cần phải đào tạo 1 năm, 2 năm, 3 năm, 4 năm để trong đấy họ sẽ dạy là cái này quy tắc nó sẽ là như thế nào, chỉ số đây sẽ là bao nhiêu thì cái đấy phải được đi đào tạo ạ. 그런데 우리가 지금 찾고 있는 엔지니어는 이 단계는 이미 건너뛰었어. Thế nhưng mà những cái nhân lực mà bác đang tìm ở đây thì đều là những nhân lực là đã phải được đào tạo rồi, phải biết cái đấy, chứ không phải nhân lực bây giờ tìm xong lại mang đưa đi đào tạo, mà phải là nhân lực có năng lực rồi, biết rồi ạ. 그래서 이렇게 써줘도 본인이 알아서 아 얘는 그렇게 만들어야지라고 해서 충분히 알아서 만들어야 돼. Thế nhưng mà đấy là những cái nhân lực mà bác đang tìm kiếm ấy, phải đọc nhìn cái bản vẽ này, biết được luôn những cái ký hiệu này, biết được là mình cần phải làm chiều rộng như thế nào, chiều sâu như thế nào, chứ không phải cần phải đi học nữa. 그리고 두 번째 가장 제가 많이 느낀 것 중에 하나가 뭐냐면 첫 번째 시험에서 굉장히 많은 부분이 부족했어요. 그런데 두 번째가 아니라 굉장히 레벨이 올라왔어. 레벨이 올라왔는데도 불구하고 부족하다고 느낀 거. Lần 1 ấy, khi lần 1 đến thì bác thấy là nhân lực này hoàn toàn là không có kiến thức, thiếu kiến thức rất là nhiều. Thế nhưng mà lần thứ 2 đấy bác thấy là thì nhìn có vẻ là có kiến thức hơn, thế mà thực ra lại vẫn là không hiểu một cái gì cả. 자, 여기 설명할게요. 요겁니다, 요거. 요게 뭐예요? 표면 거칠기라는 기호예요. 표면 거칠기. 표면이 얼마만큼 매끄러우냐. Cái chỉ số bên kia là nó biểu hiện là cái bề mặt này nó phẳng bao nhiêu ạ, nó được mịn bao nhiêu ấy ạ. 이게 삼각형 3개예요. 삼각형 3개. Ở đây là có 3 cái đường rãnh hình tam giác ạ. 그럼 표면 거칠기로 따지면 그라인딩 피니싱이 돼야 돼요. 그라인딩. Hai bề mặt đến mài tinh. Hai bề mặt này. Hai mặt đến Mài tinh. Mài tinh. Tức là ý của biểu hiện cái này là hai bề mặt này phải được mài tinh ạ. 그라인딩 피니싱이 돼야 되는데
우리가 이거를 여기서부터 이렇게 살 있던 부분을 깎아내기 때문에 이 부분이 어때요? 절상면. 밀링해서 가공한 면. 그러면 밀링해서 가공한 면은 요 삼각형 2개밖에 안 돼요. 깨끗이 만들어도 2개. 그럼 어떻게 해요? 3개를 만들기 위해서 후작업을 해야 돼. 밀링 가공한 다음에 샌드페이퍼를 가지고 랩핑을 해야 돼, 랩핑을. 근데 그 작업이 하나도 이루어지지 않았어요. Cái bề mặt mà mọi người nhìn thấy ở đây á, là cái bề mặt là mặt cắt ấy ạ. Thì sau khi mà chúng ta tay xong thì nó sẽ chỉ xuất hiện được 2 cái tam giác thôi ạ. Thì lúc đấy chúng ta phải làm như là chúng ta phải dùng cái tờ giấy bào ấy ạ, cái giấy bào đấy để bào thêm để tạo ra những cái 3 cái tam giác này, nhưng mà gần như là mọi người đều không làm được cái điều đấy ạ. Không ai làm cái đấy ạ. 여기에 GF라고 돼 있죠, GF. Ở đây có một chỉ số nữa là GF ạ. 여기 요면. 이게 뭐냐면 요게 그라인딩 피니싱이라는 뜻이에요. 그라인딩 피니싱. 그래서 원래 저기 거래요. 그라인딩 피니싱이라서 여기에 있는 이 표시랑 이 표시가 같은 거야. Cái chỉ số GF đấy là đồng nghĩa để cái việc đấy mấy cái hình tam giác bên cạnh các con để ra đấy ạ. 그래서 재료는 여러분들이 재료 준비된 거는 여기가 그라인딩 피니싱이 돼 있어요. Cái phần màu dài theo vừa với cả cái con ốc đấy ạ. 그런데 주문을 할 수가 있는데 짧을수록 좋겠죠. 왜? 가격이 싸지니까. Có thể đặt theo nhiều kích thước, nhưng mà nếu mà con ốc càng ngắn thì càng tốt, chứ bởi vì tại sao con ốc ngắn thì nó sẽ rẻ hơn ạ. 그렇죠. 그런데 미니멈 나와야 되는 길이가 있어요. 얼마냐? 여기 아까 얼마 여기? 여기에 20. 맞죠? 20mm. 20mm에다가 요 6mm 빠지죠? 요 6mm라고 했으니까 그럼 14mm. 그렇죠? 그러면 M6짜리 머리가 여기 딱 숨어지니까 여기서부터 여기는 14mm인 거고, 여기 어디에 붙냐면 여기 붙어요. 그죠? 그 다음에 여기서부터 요 깊이는 내가 나사가 얼마짜리냐? 20mm짜리다. 그럼 여기는 6mm 이상 나야 되는 거고, 나사가 30mm야. 그럼 그거만큼 플러스해서 깊이가 나와줘야 되는 거예요. 근데 지금 우리 가공한 친구들이 다 달라. 이해 못할 것 같은데 지금. Ở đây á, thì là có cái độ dài là 20 như trên này bác viết đấy. Thì con ốc của mình là con ốc 6 mm. Ở đây thì là cái phần con ốc 6 mm thì chỗ này 6. Dạ. Sử dụng ốc 6 thì ở chỗ này là độ sâu là 6 của cái con ốc đấy rồi ạ. Thì lúc đấy cái độ dài còn lại này với cái độ dài đấy sẽ tương ứng với nhau ạ. Nếu mà con ốc của mình 20 thì trừ đi bỏ cái độ dài 6 ở trên kia ạ, thì mình sẽ phải còn lại 14 ở cái phần còn lại, đúng không ạ? Hay là con ốc 30 thì sẽ trừ đi cái 6 ở đấy thì nó sẽ còn lại cái phần còn lại, thì nó sẽ là cái độ sâu ở cái này ạ. Chứ không phải là quan kỳ điện đâu ạ. 이해했어요? 혹시 제가 한 얘기가 이해가 됐나요? Không biết là bác nói đây thì mọi người đã hiểu cái ý của bác nói chưa? 오케이? Vấn đề trong bài thi của mình là không có một ai là đủ cái đấy cả, không có một ai là đủ, không, cái này đang là ý dễ dàng, là không có một ai làm chính xác là đúng một kích thước như thế, mà toàn bộ tất cả những cái người mà đang thi của mình ấy thì là làm mỗi người một kích thước khác nhau, giống ai hết. 그래, 내가 해줬잖아. Đây 그래서 이해됐죠? 오케이? 자, 그래서 우리가 원하는 거는, 첫 번째 원하는 거는 사실 이 공차가 굉장히 러프하다. 현장에서는 플러스 마이너스 100분의 한 2 정도밖에 안 돼요. 플러스 100분의 2, 마이너스 100분의 2밖에 안 돼. 그럼에도 불구하고 여기는 0.1이라고 하는 치수를 줬는데 이 치수가 못 맞추기도 하고, 또 가공면을 보세요. 나중에 여러분들이 엔지니어들이 작업한 가공면이 너무나 거칠어. 절삭 기준이 안 맞는다는 거지. 면. Thế là bác nói rằng ở đây đang có 2 cái vấn đề ạ. Một cái vấn đề là mọi người đang không đào được cái độ sâu như bác nói, cái tối thiểu đọc được cái bản vẽ đào được cái độ sâu như bác nói. Cái thứ hai là khi mọi người gia công xong ấy, mọi người không đào là cái bề mặt để được tạo ra cái 3 cái tam giác như bác nói trên kia, gọi là không hề biết đọc bản vẽ luôn ạ. 이해되시죠? 우리 교수님들 나중에 이거 가공하고 보세요. 꼭 여기 면. Sau này thì các giáo sư thì sẽ hãy xem lại cái bài thi của các anh để nhìn lại là cái phần 3 cái tam giác này các anh không hề làm được ạ. 조립면이 돼야 되기 때문에 여기가 3개짜리 다듬질 표시가 돼 있어야 되고, 면 조도, 거칠기가
굉장히 깨끗해야 된다. đều phải là mài thật là sạch sẽ. Sau khi mà xây xong đều phải mài thật sạch sẽ, nhưng mà không ai có thể làm, không ai trong cái số những cái thí sinh vừa rồi làm được cái điều đấy ạ. 자, 요거는 그렇고요. 요거는 약간의 이제 그 약간 헷갈리기 위해서 난이도를 조금 준 거예요. Cái phần thi sau và đây là bài thi số 1 thì bài thi số 2 này thì là nó còn khó hơn, nó còn phức tạp hơn cái bài thi đầu tiên ạ. Sẽ có cái phần mà khiến cho mọi người rối vào với nhau, không phân biệt được ấy ạ. 그런데 레벨이 난이도 레벨이 맨 밑에서 뭐 맨 위로 올라간 게 아니고 여기서 그냥 점프 하나 살짝 점프 하나 한 정도밖에 안 돼요. 이건 살짝 난이도가 살짝만 올라갔다. 난이도 어려운 거. À, cái chỗ phần dưới này á, thì cái độ khó của nó sẽ khó hơn một chút so với cái phần kia, chỉ khó hơn một chút chứ không phải là khó nhiều đâu. Bởi vì sau cái phần thi á, thì các anh có đi ra nói với em rằng là em ơi cái phần thi số 1, phần thi số 2 độ khó nó khác nhau, cái phần thi số 2 cần phải làm nhiều thời gian hơn. Thì em có thể vào nói với bác là làm thế nào để chấm công bằng vì hai phần thi nó khó khác nhau. Thế nhưng mà bác có giải thích với em là không phải là khó như trên trời dưới đất đâu, mà chênh nhau một tí thôi nên không thể mặc cả ở đấy được, bác chỉ đang đánh giá thôi. 왜 그러냐면 이쪽의 치수하고 여기 치수가 달라요. 여기랑 여기 치수가 다르다. À, bởi vì cái chỉ số của hai bên bác đang yêu cầu nó đang khác nhau, có sự khác nhau ạ. 이거는 작업자가 헷갈릴 수 있어요. Thế là sẽ khiến cho cái người thi sẽ có thể nhầm lẫn ạ. 일부러 그걸 유도한 거예요. Bác cố tình làm như vậy đấy ạ. 이거는 그리고 앞으로는 시험 문제가 이거 되게 쉬워요. 센터가 이게 중간에 일로 갈 수도 있고요. 이 높이가 계단으로 돼서 계단으로 계속 계단이 될 수도 있어요. Thế nên là lần sau thi ấy, thì có thể là cái này không phải nằm ở chính giữa, nó sẽ có thể lệch sang bên này ạ. Hoặc là ở đây thì không phải chỉ một cái mà sẽ xuất hiện kiểu như dốc cầu thang ấy ạ. Nó sẽ có nhiều bậc chứ không phải là chỉ có một cái mới vào ở dưới này đâu ạ. 지금 여기 랩핑 표시가 일부러 여기다 한 거거든요. 왜냐하면 작은 부분만 해라 시간이 없으니까. 그런데 나중에는 여기다가 랩핑 표시를 할 수도 있고 여기 면에다 랩핑 표시를 할 수도 있어요. Cái mà mình gọi là biểu hiện ở trên đấy á, thì như cái chỉ số này, những cái ký hiệu ở trên đấy thì bây giờ bác đang để một cách rất là dễ nhìn. Thế nhưng mà những cái phần thi sau thì bác có thể sẽ làm khó hơn, sẽ làm cho những cái chỉ số đấy khó nhìn hơn, là mình phải nghiên cứu và biết đọc sâu cái bản vẽ đấy thì mới có thể thu được. 그렇다고 해서 이 도면이 바뀌어서 이만큼 올라가는 게 아니고 얘는 요거밖에 안 되는 거야. Thế là độ khó của nó thì không phải là tăng quá cao, chỉ là tăng lên một chút thôi ạ. 우리가 원하는 거는 숙성된 엔지니어이지만 기본은 알고 있어야 된다. Những cái nhân lực mà bác muốn thì nó phải có năng lực, thế nhưng mà ít nhất là phải hiểu được cái cơ bản cái đã thì mới nói đến là cái sự thông thạo ở trong cái lĩnh vực đấy ạ. 그래야 더 높은 난이도의 도면이 오고 작업이 오더라도 엔지니어가 당황하지 않고 할 수가 있어요. Nên là cái điều bác muốn đấy, tại sao lại như thế, để khi mà sang bên Hàn Quốc ấy, nếu mà đưa cho một cái bản vẽ khó hơn một tí thì những cái nhân lực sẽ không bị hoảng hốt, bởi vì tại sao cái bản vẽ lại như thế, tại sao nó lại khó như vậy á, mà có thể bình tĩnh để mà xử lý được cái bản vẽ đấy và làm ra sản phẩm được ạ. 그 마지막으로 하나만 더 얘기하면 이 작업을 하는데 어떤 친구가 구두를 신고 왔어요. Thêm một phần nữa là khi mà tham gia vào thi ấy, bác có để ý là có anh đi giày da ở trong phòng thi ạ. Không phải 구두를 신고 작업을 했어요. 구두를 신고. 그거는 굉장히 위험한 거예요. 우리 지금 절삭용을 쓰기 때문에 바닥이 미끄러운데 작업을 하다가 미끄러져서 다칠 수 있는 게 생겨요. 다음에는 절대로 구두를 신고 온 친구는 작업장에 들여보내지 않을 겁니다. Bác bảo là bởi vì cái giày da, cái giày mà để hơi cao một tí đấy sẽ có khả năng trơn trượt trong cái phòng thi, thế nên là bác mong muốn là lần thi sau sẽ không có ai đi giày da vào trong phòng thi nữa. 요 파트에서는 그 정도만 좀 보완을 해주면 좀 더 좋은 작업자가 만들어질 수 있을 것 같다. Bác mong muốn là mọi người sẽ tìm được những cái nhân lực mà có thể làm tốt được cái bản vẽ, biết đọc những cái bản vẽ như thế này, để lần sau thì có thể có những cái nhân lực tốt hơn ở trong lần sau. 이게 뭐 1차 제일 처음에 시험 봤던 것보다 많이 올라갔어. 그리고 조금만 더 이렇게 좀 여러분들이 케어를 해주면 괜찮은 엔지니어들이 만들어질 것 같다. 요 파트 말씀드렸고. Ở trong cái phần này thì bác bảo là so với cái lần đầu tiên thì lần này nhân lực đã ok hơn rất là nhiều rồi, nhưng mà vẫn cần phải là tốt hơn nữa thì mới đáp ứng được cái nhu cầu của bác. Nên là bác mong muốn là lần sau sẽ có thật nhiều những cái nhân lực có thể tốt hơn như thế để có thể đưa sang bên Hàn Quốc ạ. 혹시 사출 성형 여기서 혹시 질문 있어요? 질문. Ở phần này thì không biết có ai có câu hỏi gì dành cho bác nữa không ạ? 질문 없죠? 쉬우니까. Có vẻ là không có, vì đây là phần rất là dễ rồi.
다음은 사출 성형 볼게요. Tiếp theo là phần ép phun ạ. 동영상을 한번 볼게요. Đối với các 보면 있어도 되고 Cắt, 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 cắt.